Cho mọi người cắm hoa mình nha, mình sẽ cắm hoa màu trắng nha, cắm bông hoa màu hồng nha. Cắm bông hoa màu vàng cam nha, cắm bông hoa màu đỏ nha. Bây giờ cắm bông hoa màu hồng nhá, màu hồng nhạt nha, cắm bông hoa màu xanh lá. Mình đã hoàn thành trong phần cắm hoa. Xin chào tạm biệt các bạn video tiếp theo nhé.